trà ấm áp như vầng thái dương, ngọt ngào như dòng nước trôi đầu nguồn. Suốt đời vì con gian nan, ân tình đậm sâu bao nhiêu. Cha ơi cha già dấu yêu, và còn nhớ mãi những ngày tháng qua, kỷ niệm năm nào khó phai trong lòng. Nhớ hoài tuổi thơ bên cha, gian khổ ngày đêm chăm lo, mong muốn con được lớn khôn. Còn nhớ những ngày ấy, những đêm trường giá lạnh, và cha nằm mộng con sưởi ấm những cây con yêu ơi, con hãy nhớ. Hãy nhớ lời cha sống cho nên người, và con ơi chớ bao giờ dối gian. Nghèo thì cho sạch, rách sao cho thơ. Những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu yêu, cha dấu yêu. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy lên. Con còn nhớ mãi những năm tháng cơ hàng cực khổ, cha đã nuôi con khôn lớn. Có những đêm đông lạnh, cha sưởi ấm con trong vòng tay yêu thương. Cha dạy con biết bao điều. Giờ đây con đã lớn khôn, tình cha nghĩa mẹ suốt đời con không bao giờ quên. Và con nhớ mãi những ngày tháng qua, kỷ niệm năm nào khó phai trong lòng. Nhớ hoài tuổi thơ bên cha, gian khổ ngày đêm chăm lo, mong muốn con được lớn khôn. Còn nhớ những ngày ấy, những đêm trường giá lạnh, và cha khẽ nói, này con yêu ơi, con hãy nhớ. Hãy nhớ lời cha sống cho nên người, và con ơi chớ bao giờ dối gian. Nghèo thì cho sạch, rách sao cho. Những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu yêu. Cũng không
buồn vô tuổi đêm ngày, cây cột mẹ rui mái lá nghèo cũng đừng dột xiêu. Dù mà cơn nắng bấy lâu mà dây bồ, mây còn không heo mới mưa dầm, mây lại heo vậy. Cha ơi sao rồi xá bốn xá đi gia đình. Thank you.
dân lễ nhị bái bình đẳng thị danh minh hầu nhất vị chánh hồn quan tâm hết
mùi điên ương cuộc đời trần thế. Sau 18 tuổi đại nạn lâm chung lúc 11:22. 11 giờ ngày 22 tháng 10 năm Nhâm Dần, niên nguyện ương linh tình mê về giác. Hồn về nơi đây gia đình thiết lập đàn tràng nhập một cậy kinh cầu siêu. Nguyện ương linh thừa tự công đức thính pháp dân kinh thoát qua dạng thân cầu thanh tịnh độ. Nguyện vì hồi ứng công đức của quyền thất tổ nội ngoại tôn tâm của ương linh thượng thừa tăng vào đức. Con bé thơ cha bồng cha bế nâng niu, cha cõng trên lưng cha làm yên ngựa cho con. Một nắng hai mưa gia đình cha gánh hai vai, cho mẹ cho con cho cả cuộc đời. Con cha thường đưa con đến lớp, cha dạy cho con tiên là học lễ, hậu là học văn. Ngồi suốt đêm thâu những lần con ốm con đau, thương mẹ thương con nhân nghĩa là lẽ sống đời cha. Dân thái dương rọi cho con bước đường tương lai, cha là ngọn núi cao che bao vùng sương gió đời con, cha người thầy dắt con dạy cho con tấm lòng nhân ái. Là một tấm gương trong sáng dù năm tháng tàn phai, theo ngày tháng trôi lưng cha còng mắt kém tay run, cha cõng trên lưng bao nhọc nhằn mưa nắng cuộc đời. Còn đó trong con những ngày thơ ấu qua mau, công mẹ ơn cha năm tháng dài nuôi nâng đời con. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
cha tôi tóc ngả màu phai. Cha tôi đời phong sương mấy ai lo cho đàn con đến lớn không từ thuở chào đời. Quảng chi nắng mưa dài quằng dài gánh cả cuộc đời. Cha tôi áo bạc sườn dài. Cha tôi đắng cay bao ngày mà nào than chi mong con khờ lòng luôn ấm no. Khó khăn nhọc nhằn cha không màng tháng ngày gian nan. Làm sao tình cha bao dạt dào. Cha đã xa rồi bỏ lại đàn con cúc côi, bỏ lại mẹ yêu bao đêm ngày trong ngóng trời xa. Nhưng nay còn đâu cơn mưa bão trong đời con ngược xuôi, đời con trẻ mồ côi, tiếng gió kêu than tìm đâu người cha thuở nào, nức nở quặn đau giờ đây thiếu vắng cha rồi, nghẹn ngào con thơ, côi cút giữa đêm trường. Hiền quạnh hiu đành lẽ bạn trong đời. Còn có cha tài năng tài đời, mất cha rồi trôi nổi dòng sông. Thuyền con lạc bến lóng đông, ai nâng ai đỡ. Giữa dòng ngược xuôi, nhưng nay còn đâu cha tôi mãi xa rồi. Thương nhớ làm sao tình cha bao dạt dào. Cha đã xa rồi bỏ lại đàn con cúc côi, bỏ lại mẹ yêu bao đêm ngày trong ngóng trời xa. Nhưng nay còn đâu cơn mưa bão trong đời con nước ngược xuôi, đời con trẻ mồ côi, tiếng gió kêu than tìm đâu người cha thuở nào, nức nở quặn đau giờ đây thiếu vắng cha rồi, nghẹn ngào con thơ côi cút giữa đêm trường. Mẹ hiền quạnh hiu đành lẽ bạn trong đời. Khuya lắm rồi chợt nhìn thấy bóng cha còn ngồi đó với bao điều lo. Để ngày mai được sáng tươi con yêu nên người, đời cha chịu nhiều gió sương. Ôi cha hiền, người là vầng thái dương tỏa nắng ấm sáng soi đời con.
kể từ khi mẹ đã xa, vai cha thêm nặng và vầng trán kia suy tư bao ngày đêm. Nâng niu dìu dạt bước con đi, chăm lo từng giấc ngủ êm đềm, khuyên con phải sớm yêu thương nhau, dạy con đừng bao giờ gian dối. Lòng con thương cha nhiều lắm, cha hiền yêu dấu ơi, người là lẽ sống cho đời con, người là trắng khuya xóa tan đêm trường, truyền cho con niềm tin và sức sống. Lòng con thương cha nhiều lắm, cha hiền yêu dấu ơi, từng ngày qua vẫn luôn nguyện cầu, cầu mong cho cha mãi luôn bên đời, để cho con được sống trong tình thương hiền hòa. Dìu dạt bước con đi, chăm lo từng giấc ngủ êm đềm, khuyên con phải sớm yêu thương nhau, dạy con đừng bao giờ gian dối. Lòng con thương cha nhiều lắm, cha hiền yêu dấu ơi, người là lẽ sống cho đời con, người là trắng khuya xóa tan đêm trường, truyền cho con niềm tin và sức sống. Lòng con thương cha nhiều lắm, cha hiền yêu dấu ơi, từng ngày qua vẫn luôn nguyện cầu, cầu mong cho cha mãi luôn bên đời, để cho con được sống trong tình thương. Lòng con thương cha nhiều lắm, cha hiền yêu dấu ơi, người là lẽ sống cho đời con, người là trắng khuya xóa tan đêm trường, truyền cho con niềm tin và sức sống. Lòng con thương cha nhiều lắm, cha hiền yêu dấu ơi, từng ngày qua vẫn luôn nguyện cầu, cầu mong cho cha mãi luôn bên đời, để cho con được sống trong tình thương hiền hòa. Ba năm bồng ấm cảm ơn cha, chín tháng kêu mang nhờ đức mẹ, bốn chữ tư ân tình cao cả, chín chữ củ lao nghĩa thâm sâu. Tình thương mẹ, tình thương mẹ biển đông thấm vào đâu. Công đức cha núi Thái làm sao sai. Thương yêu mẹ hãy tô bồi tâm tánh, thương yêu cha hãy tôi luyện trung trinh. Sống ở đời đừng câu nệ hy sinh, mà cảm khái những gì ta có thể
nhớ ơn cha tấm thân ta là đè, vượt phong trần đi cống hiến quê hương. Nhớ ơn mẹ cuộc đời ta là đế, mang tin yêu đi xây dựng tình thương. Đáp như thế chưa tròn ơn cha mẹ, đền như thế chưa vẹn nghĩa xong. We'll be right back.
cha thật bao dung như trời, rộng như biển đông. Lúc con còn ấu thơ dại khờ, nào biết đâu cha buồn. Lúc con đã lớn lên thành người, nào biết cha cô đơn. Đời không gặp phong ba, nào thấu được tình cha. Bên cha sống trong căn nhà ấm êm, như đã từng thầm mơ cánh chuông chuông vàng ngày xưa. Biển dâu tan lìa, tóc cha đã bạc, tóc cha đã bạc mà tình của cha mai còn thắm tươi. Giúp con quay về xóm nghèo ngày xưa bên bóng người. Trong căn nhà ấm êm, như đã từng thầm mơ cánh chuông chuông vàng ngày xưa. Biển dâu tan lìa, tóc cha đã bạc, tóc cha đã bạc mà tình của cha mai còn thắm tươi. Giúp con quay về xóm nghèo ngày xưa bên bóng người. Giờ con biết bên cha mới tìm được niềm an vui. Giờ con về bên cha để lòng được quên giấc mơ đời gắm qua phương người. Giờ đã xa xa rồi, giấc mơ tìm cánh chuông chuông vàng đời đã đau ta tơi. Mùa xuân hồng đang tới là tình cha sáng tươi. Mùa xuân hồng đang tới là tình cha sáng tươi. Oh,
thanh giai cộng thành Phật đạo Di Đà Phật liên tỏ chứng minh phục nguyện tam bảo chứng minh quay thần ngộ niệm Bồ Tát thanh văn Phạm Dương Đê Tích Trung Tiện Long Bát Bồ Hộ Pháp Tần Hộ chứng minh công đức xe tam thừa lộng lẫy thiền lục độ ngỡ ngàn chung sao đường dốc ngược đèo ngang cấp ba cõi thông mê bể khổ mà trai nguyện gì qua giảng hương linh trận lưu quận thanh long nguyện dân châu thọ phật quy giới phát danh linh hậu nhất vị chánh lộn ơn danh ấp mùi điên hưởng cuộc đời trần thế 68 tuổi đại hạn lâm chung lúc 11 giờ ngày 22 tháng 10 năm nhâm dần hiện nay nguyện trên chư phật 10 phương quan năm thế chí đề huệ địa tạng lai hình phóng ngọc hào quang gia hộ chư linh tịnh mê về giác hồn về ồ ta bà đau khổ cực lạc an vui hãy cùng nhau tu tiến công lụi y bán nguyện tỳ duyên quá độ đặc vì bạc tiếng cụ quyền tắc tổ nội ngoại tôn thân cần tiểu đầu ở phát ra thiếu thanh lạc ta quá cực kỳ vì chiên thị tử giống đồng bào tử nạn quan gia trái chỗ thập lỗi cô hồn hồn nam mô a di đà phật cung linh tự tọa bồ tát ni cung linh tự tọa bồ tát ni cung linh tự tọa bồ tát lực tỏ an án tiền tăng chủ kiền thiền thối ban đại vị hương linh khởi thân lễ Phật ta mi bái như là Phật cao buổi trước lễ thì kinh đã hoàn mãn bởi vì qua bên bàn Thank you.
Con đường làng quê chiều nay con trở về đây khi hay tin cha đã đi xa rồi tâm hồn bao đau xót nhớ trông theo làm sao con quên được những tháng ngày cha vất vả nuôi xanh nghiêng mình đưa tiếng cha ra đi lòng đau nước mắt tuôn trào biệt ly không còn gặp lại cha yêu không nghe được tiếng la rầy ôi nhớ thương vô vàn giờ con xa cha mãi mãi nghe xót xa bàng hoàng đời con vắng cha thật rồi con đường làng quê chiều nay con trở về đây khi hay tin cha đã đi xa rồi tâm hồn bao đau xót nhớ trông theo làm sao con quên được những tháng ngày cha vất vả nuôi con chiều nay mưa giăng che phủ trời quê dòng sông lặng lẽ buồn trôi lấy nhưng mình đưa tiếng cha ra đi lòng đau nước mắt tuôn trào biệt ly không còn gặp lại cha yêu không nghe được tiếng la rầy ôi nhớ thương vô vàn giờ con xa cha mãi mãi nghe xót xa bàng hoàng đời con vắng cha thật rồi.
nói về cuộc đời. Khi tôi không còn nữa, sẽ lấy được những gì? Về bên kia thế giới, ngoài trống vắng mà thôi. Thủy ơi và tình ơi, như loài chim bói ca trên cọc nhọn trăm năm, tôi tìm đời đánh mất trong vũng nước cuộc đời, trong vũng nước cuộc đời. Thủy ơi và tình ơi, đừng bao giờ em hỏi vì sao ta yêu nhau, vì sao môi anh nóng, vì sao tay anh lạnh, vì sao thân anh run, vì sao chân không vững, vì sao và vì sao. Hãy nói về cuộc đời, tình yêu như lưỡi dao, tình yêu như mũi nhọn, êm ái và ngọt ngào, cắt đứt cuộc tình đầu. Thủy bây giờ về đâu? Bao giờ em hỏi vì sao ta yêu nhau, vì sao môi anh nóng, vì sao tay anh lạnh, vì sao thân anh run, vì sao chân không vững, vì sao và vì sao. Hãy nói. Những lời dạy của cha con mãi ghi trong lòng, biết ơn không nhớ oán, biết tha thứ yêu thương. Những lời dạy của cha, đừng sống chi vì tiền, sẽ luôn không có được một nghĩa tình anh em. Những lời dạy của cha, sống phải luôn ân cần, luôn kính trên nhường dưới và có lòng vị tha. Những lời dạy của cha cho con biết thêm nhiều,
nhân cách trong cuộc sống mãi trọn đời không công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra, một lòng thờ mẹ kính cha cho tròn chữ hiếu mới là đạo những lời dạy của cha nhắc nhở con bao điều hãy vì hòa vì quý dù đời có phong ba nhớ lời dạy của cha anh em phải thuận hòa sống sao cho phải phép đừng để người cười chê của cha sống phải luôn ân cần luôn kính trên nhường dưới và có lòng vị tha những lời dạy của cha cho con biết thêm nhiều nhân cách trong cuộc sống mãi trọn đời không mẹ như nước trong nguồn chảy ra một lòng thờ mẹ kính cha cho tròn chữ hiếu mới là đạo con những lời dạy của cha nhắc nhở con bao điều hãy vì hòa vì quý dù đời có phong ba nhớ lời dạy của cha anh em phải thuận hòa sống sao cho phải phép đừng để người cười chê nhớ lời dạy của cha anh em phải thuận hòa sống sao cho phải phép đừng để người cười chê.
Dạ thì nhóm nhạc sĩ Thành Lập á, xuống đây trước là viếng đám tang để tỏ lòng kính mến cùng với em của chị Ba, cũng là con gian em trong nhà, Tình Nghĩa, Thánh Thiết. Dạ, và trước khi chúng em ra về thì cũng sẽ gửi một vài bài hát để cho tất cả bà con cô bác cùng được thức và cũng như ăn của mình trước khi về với cõi Vĩnh Hằng, và nghe được những bài ca an ủi và để cho cuộc sống thêm tươi vui cho những người ở lại. Dạ. Để bắt đầu chương trình thì xin mời tất cả quý khách thưởng thức tiếng hát của nam nghệ sĩ Quốc Quốc Thắng.
Hồng Quốc xin cảm ơn rất là nhiều. Những đường cắt bước
không tiễn về quê cũ. Chiến xa rừng còn nhớ cây thương cõi, thì người ly hương thấp thỏm vẫn lưu tư thương nhớ một phương trời. Oh,
tập. Và thay mặt cho nghệ sĩ Dương Lệ Thủy, tại vì chị bận công việc cho nên chị không có về thắp nén nhang cho anh Bảy được, cho nên là chị có nhờ để dỡ cái vòng hoa. Và cũng vợ của cố nghệ sĩ Thanh Sang cũng có gửi lời chia buồn đến gia đình anh Bảy, cũng giống như là anh chị Ba Hùng. Và nhạc phẩm Tình Cha Thay Lời để gửi đến tất cả những người con, người cháu của gia đình. Một nhạc phẩm Tình Cha. Ba cây nhang này thì
việc em đại diện cho anh vợ chồng anh Tư, cũng giống như là anh Ba Hùng và các cháu của Mỹ, có gửi lời chia buồn đến gia đình cậu Bảy. Thì em cũng xin phép là mượn ba cái nhang này để thắp cho cậu Bảy thay mặt anh Ba, chị Ba và các cháu. Hãy subscribe.
buồn cùng với gia đình và mong rằng ngày mai anh mình sẽ về nơi cực lạc với một thanh tâm thật là an lạc. Dạ, xin cảm ơn. Nuôi con công cha cao như núi, tình cha mênh mông như nước biển đời. Vì con cha mang dép tới mòn cũ, vì con chiếc áo cha mặc màu phơi, cho con khôn cha soi tâm tôi, vòng tay yêu thương cha đỡ ngã đau. Nhiều đêm lo toan uống tách trà nát, lòng cha chát đắng cho ngọt đời con. Nặng gian nan suy tư bao đêm cha nhắn trang, và khi xa cơ cha chẳng thở than. Đời cha gian lao suốt mấy mùa lá, bàn tay vất vả xây đẹp đời con.
rồi còn mãi ra đi. Đi đâu loanh quanh cho đời mỏi mệt, trên hai vai ta đôi vòng nhật nguyệt dọi xuống trăm năm một cõi đi về. Lời nào của cây, lời nào cỏ lạ, một chiều ngồi say một đời thật nhẹ ngày qua. Vừa tan mùa xuân rồi tan mùa hạ, một ngày đầu thu nghe chân ngựa về chốn xa. Mây che trên đầu và nắng trên vai, đôi chân ta đi sông còn ở lại. Còn tình yêu thương vô tình chợt gọi, lại thấy trong ta hiện bóng con người. Thank you.
đây từng còn nằm trong thương nhớ. Công đức đệ tử tống gì kim nhật lương tài ở nay ngày 23 tháng 10 năm nhâm dần niên tại tự gia số 82 đường huyện 94 ấp 4 xã Tôn An thành phố Mỹ Tho tỉnh Tiền Giang có gia đình tăng quyến đang quỳ trước Phật đề nguyện ngàn nguyện hộ thiện niệm minh hoàng nhân tất quan lễ thân nguyện cúc như ngọc hiệp cùng hai nữ Nguyễn Thị Quanh Nguyễn Thị Vân Thọ Phật quy giới pháp danh Diệu Ngọc Thanh Nguyễn Thị Bích Trâm hiệp cùng nhân tế Kiều Minh Nhật Quỳnh Hữu Thắng Nguyễn Thanh Tấn hiệp cùng nội ngoại tôn thân anh Nguyễn Phương Vi Nguyễn Phương Mai hiệp cùng nam nữ tử tôn quỳ trước Phật tiền thiết lễ đàn tràng bạc kiếm cầu siêu mai chay nguyện gì hồi hướng quá giảng hương linh cố Phật tử ô bà tát pháp danh minh hậu vũ danh ông Nguyễn Văn Châu nước vị chánh hộ quân danh hấp mùi niên thượng phước trần thế lục thập bát tế đại hạng giảng hư nhâm dần niên thập mạc nhị thập nhị nhật thời mạng quý chung nguyện cầu mười phương chư Phật chư đại bồ tát quan âm thế chí đề về địa tạng lai ninh giảng sanh tịnh độ ngưỡng vọng ngọc ân tam bảo phúc ngọc hào quang tiếp dẫn đăng đẳng chư vị hương linh vong linh phủ quyền tất tổ nội ngoại tôn thân cô nhi tỷ muội quan giác đà đà tích pháp dân kinh tiêu tâm tịnh độ cực hồi đại liên hoa cha lành cho má thiệt nhi đà dạy cho con từ thuở nằm nôi hai tiếng yêu thương xây đắp cuộc đời cha dạy cho con từ khi mới lớn
tình nghĩa vuông tròn một dạ sắc son, mang trọn niềm tin đi vào cuộc sống, dâng hiến đời cho ước vọng tương lai. Cha dẫn con đi trên đường hy vọng, mẹ dắt dìu con với một tấm lòng. Cha ơi thương cha mây độ bể dâu, nắng mưa cha yêu dãi dầu, bao đêm thao thức canh thâu. Cha ơi ơn cha cao sâu vời vợi, nghĩa mẹ đẹp như sao trời, tình thương ngàn ngát trùng khơi. Cha yêu một đời hy sinh vất vả, quên bản thân mình xây dựng cho con. Mẹ ban cho con từng cụm sữa non, thao thức cầu mong con lớn nên người. Cha ơi thương cha mấy độ bể dâu, nắng mưa cha yêu dãi dầu, bao đêm thao thức canh thâu. Cha ơi ơn cha cao sâu vời vợi, nghĩa mẹ đẹp như sao trời, tình thương ngàn ngát trùng khơi. Cha yêu một đời hy sinh vất vả, quên bản thân mình xây dựng cho con. Mẹ ban cho con từng cụm sữa non, thao thức cầu mong con lớn nên người. Thao thức cầu mong con lớn nên người. Thao thức cầu mong con lớn nên người. Thao thức cầu mong con lớn nên người.
để đường con nhung gấm trang ngày, mà sao con đi dắt ngã hoài để cha miệt mài, ôi thương quá cha tôi. Nhờ công cha như núi Thái Sơn rèn luyện con gian khổ không sợ, mà sao con vẫn mãi chấp chân vẫn mất u buồn, ôi thương quá cha tôi. Thương cha cánh cò cộng nắng sang sông, chở luôn nước mắt cay nồng xót xa. Con tôn vinh cha như dải ngân hà, con là giọt nước sinh ra từ nguồn. Dìu con trai bay dục lưng mây, mặc đời cha thân thể hao gầy, mà sao con vẫn mãi thế này để cha cầm chạy, ôi thương quá cha. Cha già như núi Thái Sơn,
lời ghi trong tâm, đáp đền tình thương của cha, để cho tròn chữ hiếu sau này. Cha ơi, con nhớ đến cha, làm sao cha được muôn ngàn ơn sâu, làm sao báo đáp thù ân đến trăm ngàn kiếp thâm ân đâu bằng. Xót thương về cha tóc bạc lưng còng, cũng không bao giờ quên con bó con. Ký ức dòng màu trắng phai, hết lòng vì con trắng đau, giọt lệ tràn khó nói thầm ngăn. Cha ơi, con nhớ đến cha, làm sao cha được muôn ngàn ơn sâu, làm sao báo đáp thù ân đến trăm ngàn kiếp thâm ân đâu bằng. Xót thương về cha tóc bạc lưng còng, cũng không bao giờ quên con bó con. Ký ức dòng màu trắng phai, hết lòng vì con trắng đau, giọt lệ tràn khó nói cảm ngăn. Ký ức dòng màu trắng phai, hết lòng vì con trắng đau, giọt lệ tràn khó nói cảm ngang. Đêm qua lại một đêm trôi qua, lòng vẫn nhớ hoài về cha. Bao năm nhọc nhằn gian nan, hy sinh suốt đời cho đàn con. Cha vẫn luôn dạy dỗ chúng con, sống sao nghĩa tình trước sau. Lúc con ốm đau, người đêm trắng đêm, mắt sâu thầm cuồng chăm lo. Ngày tháng thơ dài bên mái tranh nghèo đầy tình thương, nhớ hoài hình bóng cha già cho con coi ấm đêm thương đêm. Bóng cha già nay đã quá xa về cuối nẻo đời, mất cha rồi con mới hiểu không đau thương nào xót xa hơn. Anh lời, ơi cha hiền, cha có hiểu, con thương cha nhiều lắm cha ơi. Lại một đêm trôi qua, lòng vẫn nhớ hoài về cha. Bao năm
nhọc nhằn gian nan, hy sinh suốt đời cho đàn con. Cha vẫn luôn dạy dỗ chúng con sống sao nghĩa tình trước sau. Lúc con ốm đau, người đêm trắng đêm mắt sâu thâm quầng chăm lo. Nhớ hoài ngày tháng thơ dài bên mái tranh nghèo đầy tình thương. Nhớ hoài hình bóng cha già cho con hơi ấm đêm từng đêm. Bóng cha già nay đã khuất xa về cuối nẻo đời. Mất cha rồi con mới hiểu không đau thương nào xót xa. Con vui bước trong đời nhớ quá cha ơi.
thẫn thờ tiếng em khờ gọi cha trong giấc mơ. Mưa chẳng buồn rơi mà nước mắt sao tuôn trào, con giận từng đêm nhớ cha xót lòng dạ đau. Dù rằng núi cao có mòn biển có dơi, trọn đời khắc ghi tình cha tha thiết. Màu tóc pha để con vui bước trong đời, nhớ quá cha ơi, từng tháng năm êm đềm, giờ biết đâu để tìm giữa chợ đời. Trong giấc mơ, mưa chẳng buồn rơi mà nước mắt sao tuôn trào, con giận từng đêm nhớ cha xót lòng dạ đau. Dù rằng núi cao có mòn biển có dơi, trọn đời khắc ghi rằng núi cao có mòn biển có dơi, trọn đời khắc ghi tình cha tha thiết em đêm. Thank you.
cha bê bồng con nhặt sứ rơi. Tin cha đồng lại mãi hương đời. Sứ thơm đội lấy bầu sữa ngọt nuôi lớn con thơ phút chẳng rời. Năm tháng cha già sống quanh hiu, tình cha sứ trắng rụng bên đời. Đêm khuya giá buốt lòng nhung nhớ, một tiếng con ơi vạn phút rời. Công danh phú quý sao đến được, ân đức cha hiền vạn kiếp sau. Chiều nay bên mộ vòng sứ trắng thắp nén hương trầm, già nhói đau. Cha bê bồng con nhặt sứ rơi. Tin cha đồng lại mãi hương đời. Sứ thơm đội lấy bầu sữa ngọt nuôi lớn con thơ phút chẳng rời. Cha già sống quanh hiu, tình cha sứ trắng rụng bên đời. Đêm khuya giá buốt lòng nhung nhớ, một tiếng con ơi vạn phút rời. Công danh phú quý sao đến được, ân đức cha hiền vạn kiếp sau. Chiều nay bên mộ vòng sứ trắng thắp nén hương trầm, già nhói đau. Cuộc sống phù du sướng vui hay buồn, mai ta về đâu các buổi vô thường. Khi bần hàn không ai xót, sinh lễ nghi khi sang giàu. Ôi cuộc đời bao đắng cay, vòng xoay thời gian cuốn ta không ngừng. An vui giờ đây chỉ còn muôn phiền. Đêm về nhiệm mưa
hiu hắt ta kẽ tha phương nơi này xin đời đừng mãi thương đau tìm về chốn tương là ta để được thấy lòng bình yên vui từng tiếng kinh cầu tâm hồn xuống dòng thời gian chợt bừng sáng ngọn đèn tâm không gì mãi bên đời ai rồi cũng sẽ quay về nhìn thấy đời kia ngỡ như con thuyền lênh đênh dòng trôi sóng vỗ chậm danh lời rồi như mây khói năm tháng phiêu du bên đời chỉ còn một chữ tâm thời gian cuốn ta không ngừng an vui giờ đây chỉ còn muôn phiền đêm về nhiệt mưa hiu hắt ta kẽ tha phương nơi này xin đời đừng mãi thương đau tìm về chốn từng là ta để được thấy lòng bình yên vui từng tiếng kinh cầu tâm hồn như đóa hoa sen lặng nhìn xuống dòng thời gian chợt bừng sáng ngọn đèn tâm không gì mãi bên đời ai rồi sẽ quay về nhìn thấy đời kia ngỡ như con thuyền lênh đênh dòng trôi sóng vỗ chậm chùng danh lời rồi như mây khói năm tháng phiêu du bên đời tâm thôi danh lời rồi như mây khói năm tháng phiêu du bên đời chỉ còn một chữ tâm thank you.
ngày còn thơ không ai nuôi dưỡng, công đức sinh thành người hỡi đừng quên, công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong xin dưỡng, đó mới là hiền nhân. Vì đâu anh nên người tài ba, hãy nhớ công sinh thành, vì ai mà có ta. Uống nước nhớ nguồn, làm con phải hiểu, công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra.
cho con hình hài được như ngày hôm nay. Mồ hôi trên luống cây bao ngày cha vất vả, cha cho con tất cả để con được bằng người. Trên môi nở nụ cười, đời cha mong vậy. Là mồ hôi đêm ngày cha lặn lội, cái nắng như thiếu người, trời mưa như chút nước, cha vẫn không chùn bước, hy sinh cho đàn con, thân xác cha hao gầy, đàn con dưng ngân. Bye.
Thank you.
chữ hoan các con chưa làm tròn bổn phận, mà hôm nay đường âm dương các cháu lành lạnh và trong lúc đầu tất cả những người thân, tất cả cô chú dì cậu cùng bà con hàng xóm đến đây máu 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 là hứa ra bà
hôm nay tất cả cho con dân tập về lấy đông đủ mà để bao lập cho tròn câu yêu đảo ơn nghĩa sinh thành công dương dục cùng lâu trời con chung lũ ba này đây cũng là chúng rõ khối còn rời ngàn thu dịch vậy con dòng tay xin mời hồn cha hải nhắc môi đi cha mẹ tóc giả đồng xà chân giả băng nguyên nhân giả nghĩa khôn hơn hề bá giả công ơn của mẹ thì chính thao yêu hơn ba năm dài mộng hạnh còn cha thì cha chia với tất cả anh chị em chúng con những giọt máu tinh khôn chỉ còn cái gì không ngắn ngồi để đỡ con ra rồi là những khác nữa ta đem về thân xác của cha nằm sâu vùng đó cả xuân cả đem ông giá cho người cha thân thương về niệm hồn cha ơn cái tội tiên của linh chi hải về đấy mặc bồ hộ cho tất cả các cậu các dì các con các chú các bác được mạnh khỏe bình an cha độ cho tất cả cháu con trong nhà được quy niên trường thọ bạch quá nhân sinh giảm tới hiện nhân tôn kinh gia đạo với cha còn cha chết đời như tạc cây che bóng mát hôm nay cha mất rồi giả rời giờ mộng sông son nước chảy đã mòn thiên nhiên nhịp điệu không còn gặp nhau để tất trời cha già không thể sắp đời bên cháu con vì lấy bất cảnh tiện điện cha ban về lớn hội phật con hiền cháu đạo xin nhịn về cha hiền dạ kính thưa toàn thể quý vị và các vị thời gian có hạn và để nghi lễ pháp hoàn xin khép lại và trước khi dứt lời của chồng cũng xin giới thiệu cho toàn thể quý vị quan khách hữu tài hữu lộc của quý vinh quang tấn tài tấn lộc
thể lệnh cái từng xin dịnh biệt người anh giao biến dòng hậu nguyện chúng tôi mất đi một người mất đi một người cha một người duy nhất một thành viên tâm thần bằng đại diện giao biến của hậu nguyện xin chân thành cảm ơn tất cả tấm lòng đã đến phụ chia buồn và lo tang lễ cho anh chúng tôi, cha chúng tôi. Xin chân thành cảm ơn. Đến phút cuối đưa anh tôi về nơi an nghỉ cuối cùng. Và tôi không gì hơn tăng gia nhiều bối rối trong thời gian qua. Và cũng xin được là chân thành mời ngày 26 khoảng 9 giờ sáng đến gia đình chúng tôi sẽ mời một bữa cơm để cảm tạ. Xin chân thành cảm ơn. Trở về cát buồn, manh áo nghèo nhung gắm cũng vậy thôi. Lắm cao sang bạc tiền thay thế vì lời danh hay kiếp nghèo, rồi ngày về có mang theo. Này là cây cây già rộn gục ngã, hoa cũng tàn khô héo một đời hoa. Thế gian nơi sao còn gian dối nhiều, khổ đau cho kiếp người, rồi cuộc đời sẽ về đâu. Lòng đất sâu chôn vùi bao oán hận, lòng đất sâu chôn vùi những niềm đau. Còn có chăng linh hồn sương khói mờ, còn có chăng bia đá khắc tên người. Rồi ngày sau ta trở về cát buồn, bao tiếng đời lưu mãi vạn đời sau. Chiếc khăn tang chỉ làm thương tiếc người phủ quanh trên mái đầu, buồn cuộc đời cát bụi. Bao tiếng đời lưu mãi vạn đời sau. Chiếc khăn tang chỉ làm thương tiếc người phủ quanh trên mái đầu, buồn cuộc đời cát bụi hoang. Lòng đất sâu chôn vùi bao oán hận, lòng đất sâu chôn vùi những niềm đau. Còn có chăng linh hồn sương khói
mừng bái bình văn ngộ quỳ dương chi tịnh thủy ở biên giới toàn thiên hà đăng đạo ma đăng kỳ nam mô kiết lực đổi mong a di đà bà lô kiết đây tất cả a di đà bà đang đâu đã đề tạng a bà lô về lô ca đế ca ra đế di di ma bồ đề tạng đó ma bà ma ra ma ra ma he ma he di đà dựng ma ra ô lô lô di đà ma ra ma ra bát nhã bà la mật đa của đất a nậu đà la tam điều tam bồ đề bà la mật đa thì đại thần chú thì đại hình chú thì vô tượng chú thì vô đẳng đẳng chú nam từ nhất thiết cổ chân thiệt pháp hữu làm đà chư tôn chú diệt thế thế mà lại thế bà la tăng hiếp thế a già đa diệt già ta di đô bà tề a di nam mô a di đà bà già ta ta già già đa diệt già ta di tam bà đề a di đi đa đề ca răng đế a di đi đa đề ca răng đa già đi già già na di đa ca lê ta bà nam mô già di ca ta di đô bà đề di đa tam bà đề a di đi đa đề ca răng đế a di đa chứng minh cục nguyện che tam thừa lộng lẫy thiền lục độ ngân ngang chuông sáu đường dốc ngược đèo ngang khắp ba cõi sông mê bể khổ hiện tiền đệ tử chúng con hiệp cùng tan quyến nam nữ tử tôn con hiền cháu thảo thiết lễ đàn tràng rộng hạ nguyệt cầu chiêu nguyện gì quá giảng hương linh trần lưu quận tánh ông nguyễn văn châu thọ phật quy giới pháp danh minh hậu nhất vị chánh hồn ơn sanh ất mùi niên hưởng cuộc đời trần thế 68 tuổi
đại hạn lâm chung lúc 11 giờ ngày 22 tháng 10 năm nhâm dần niên nguyện trên. Chư Phật mười phương Quan Âm Thế Chí đề về Địa Tạng lay nghinh, gia hộ hương linh tịnh tâm nghe pháp nghe kinh. Xã nghiệp chúng ta bà xả bỏ quán thù quán gia trái chùa phát tâm niệm Phật, thoát quá giảm sanh cầu sanh tịnh độ. Em Diêu Dương Thới Hải Yến Hà Thanh, pháp giới chúng sanh tình giữa vô tình tài thành Phật đạo. Nam Mô A Di Đà Phật. Tiểu Diêu Trần tôi để một mai vươn hình hài lớn dậy, ôi cát bụi tuyệt vời, mặt trời soi một kiếp sông chơi. Hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi để một mai tôi về làm cát bụi, ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng động nào gõ nhịp không. Khi bước chân ta về tìm khuya nhìn đường phố, thành phố hoang vu như đời mình quá cuộc tình. Làm sao em biết đời sống nồng tênh, đôi khi ta lắng nghe tâm. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chết một chiều tóc trắng như vui, lá úa trên cao rụng đầy, cho trăm năm vào chết một ngày. Ngày tháng nào đã ra đi khi ta còn ngồi lại, cuộc tình nào đã xa khơi ta còn mãi nơi đây. Từng người tình hình bỏ ta đi chẳng như vui, lá úa trên cao sông đầy, cho trăm năm tao chết một ngày. Mặt trời nào soi sáng tim tôi để tình yêu xoay mòn thành đá cuội, xin úp mặt mình từng ngày qua môi ngóng tin vui. Khung rừng nào lá xác xơ cây từ vực sâu trên đời này, người giàu sang cũng như người nghèo khó. Trời đã ban cho ta cảm ơn trời, dù sống thương đau. Mai khi chết rồi trở về cát bụi, giàu khó như nhau. Nào ai biết trước số phận ngày sau, ông trời sẽ chào. Này nhà lớn lầu vàng son, này lời danh chức quyền cao sang, có nghĩa gì đâu, sao chắc bền lâu như nước trôi qua cầu. Này lời hứa, này thủy chung, này tình yêu chót lười đầu môi, cũng thế mà thôi, sẽ mất ngày mai như áng mây.
sống trên đời này tựa phù du, có đây rồi lại mất. Cuộc sống mong manh, xin nhắc ai đừng đổi trắng thay đen. Nào người sang giàu, đừng vì tham tiền bỏ nghĩa anh em. Người ơi nên nhớ, cát bụi là ta, mai này trông vàng.